La Paz nằm trọn trong một thung lũng ở độ cao hơn 3.600m thuộc dãy Andes và đây cũng là thủ đô cao nhất trên thế giới. Sau một đêm nằm vật vờ trong sân bay chờ trời sáng thì vừa mới ra khỏi khu vực sân bay mình đã thấy cảnh sát có vũ trang đứng ngoài khiến bọn mình cảm thấy hơi lo, không biết sẽ có những gì chờ đợi hai đứa ở đây nữa. Nhưng dần dần, khung cảnh bình minh cực kỳ hùng vĩ của thành phố này cũng hiện ra trước mắt lại làm mình cảm thấy phấn khích. Trong đời mình chưa bao giờ được nhìn thấy một thành phố quy mô cỡ này mà nằm trọn trong một thung lũng cả. Mấy ngày đầu đi quanh thành phố mình lại cảm thấy trái ngược hoàn toàn với những cảm quan ban đầu đáng sợ. Ở đây nó cũng êm đềm, bình lặng như bao chỗ khác. Mọi người đi lại ngược xuôi đều tất bật với cuộc sống mưu sinh của mình. Có một điều mình thấy khá thú vị là xen lẫn với những người mặc Âu phục vẫn còn rất nhiều những người, hầu hết là phụ nữ Cholita, họ mặc trang phục truyền thống của vùng này. Thường thấy sẽ là váy rất rộng và thay vì đeo túi xách thì họ lại quàng lên lưng một cái bọc rất to có màu sắc khá là rực rỡ. Dạo quanh gần khu chợ phù thủy nổi tiếng thì ngoài đồ lưu niệm cho khách du lịch, bọn mình còn bắt gặp một từ khá là lạ lùng. Hỏi ra thì mới biết đây là bào thai khô của những con lama đã chết. Họ dùng cái này để cúng tế cho vị thần tối cao của mình là Pachamama, hay còn được gọi là mẹ trái đất. Nó thường được đốt rồi rắc tro xung quanh mái nhà khi bắt đầu xây dựng. Điều này sẽ mang lại sự may mắn, bảo vệ ngôi nhà khỏi ma quỷ và những điều xui rủi. Mua luôn cả hai cái luôn. Có một điều mà hai đứa mình bị ngợp khi tới đây là thành phố này cực kỳ khó thở và khó thở theo nghĩa đen luôn. Không khí thì quá loãng, cộng với địa hình nhiều đồi núi, nhiều dốc nên chỉ cần đi bộ tầm 20 đến 30 phút là đã mệt lử. Eki machigaimashita. 30分歩き。2人とも高山病中。Chúng mình phát hiện là do không khí loãng là một phần, còn một phần nữa là do mùi khí thải của ô tô ở đây cực kỳ nặng. Nhìn quanh thì hầu hết ô tô ở đây đều là xe Nhật, nhưng hàng này cực kỳ cũ mà bên Nhật họ đã bỏ rồi thì lại được tiêu thụ ở đây, cho nên việc khí thải nặng mùi như vậy là điều không thể tránh khỏi. Có một điều khá buồn cười là bọn mình thấy mấy chiếc ô tô taxi ở đây toàn xe đua, trông cực kỳ chiến. Những chiếc xe này sau khi được các dân chơi drift mòn bánh ở Hakone rồi thì sẽ được mang sang đây dưỡng già. Ngẫm ra thì cũng khá là hợp lý. 食事付き付き羽根付きです。羽根付き。ほらかっこいい車。ほら羽根付き。カローラです。ヤクザ発見。これ見て。それは絶対。これはほどけないね。Do hai đứa chưa quen với độ cao nên là gần như trong 3-4 ngày đầu tiên bọn mình không làm được gì cả. Chỉ có đi loanh quanh, tranh thủ đi xin visa và ăn thử nhiều món khác nhau trong thành phố này. Gracias. 駅の入り口を探し中。あ、結構見てあっち。山がほら、見えるね。ただーん。リップははい、ơi. Anh đã làm gì hôm nay? Đi đại sứ quán Peru để xin visa đi Peru. Đúng rồi. Chiaki thì khá là thích nước cam ép tay. Cam này có vẻ là cam tươi 100% không hóa chất mà lại còn rất rẻ. Giá chỉ có khoảng 5 bốp là khoảng 18.000 Việt Nam đồng thôi. 飲んでみてよ。どう？美味しい？フレッシュです。はい。今オレンジジュースをこのボトルに入れてもらおうと思っておばさんにお願いしました。500ml でいくら？120円です。340円で絞りたての。Nếu ai thắc mắc là người dân trong thành phố này họ dùng phương tiện công cộng thông dụng nhất để di chuyển là gì thì nó sẽ không phải là bus hoặc là tàu điện
vì gần như rất khó và bất khả thi trong trường hợp của La Paz, thành phố nằm lọt thỏm trong thung lũng như thế này. Và phương tiện công cộng chính ở đây là cáp treo với giá cả cực kỳ bình dân, ai cũng có thể đi được. Vậy nên là nếu bạn có cơ hội tới La Paz, nếu muốn đi ngắm cảnh thì không cần book tour hay là nhờ ai dẫn cả. Chỉ cần leo lên cáp treo ngồi một vòng đi từ đầu ga tới cuối ga là cũng tha hồ ngắm được cảnh từ trên cao với view cực kỳ xịn sò rồi. ここすごいスリル。本当に山の中でさ、こういうこんなにたくさん家建てて、てかケーブルカーまで建てられて本当にすごい。 Nhiều khi lúc ngồi trên cáp treo, nhìn tít sang phía bên kia của thung lũng thì mình lại tò mò, không biết khung cảnh của bên đó ra sao hay là con người bên đó họ làm cái gì. Với mình là một người khách du lịch chỉ ghé qua đây có vài ngày thì đây thực sự là một điều tò mò. Còn với người dân La Paz thì mình nghĩ nó cũng chỉ là một điều bình thường với họ thôi. Ngồi ở trên cáp treo đi vòng quanh thành phố thì mình mới hiểu thêm được về khái niệm downtown, uptown. Downtown là khu vực ở phía dưới của thung lũng, tập trung rất nhiều nhà cao tầng, hàng quán hay sự kiện, trường học. Nhà cửa, đường xá ở đây trông đẹp đẽ và sáng sủa hơn. Còn càng lên cao, khung cảnh sẽ càng nhộn nhạo, nhà dân san sát nhau. Nó trông không đẹp như vùng ở dưới vậy. Người dân ở đây cũng mang dáng vẻ khá là mưu sinh hơn so với người ở dưới. Nếu bạn để ý thì sẽ thấy rất nhiều nhà trơ gạch, không được lát đàng hoàng mà vẫn có người sống ở đây. Thực ra là người dân họ làm vậy để tránh bị đánh thuế. Mình có hỏi thì họ bảo những nhà mà đã được hoàn thành sẽ bị đánh thuế rất cao, cho nên là người dân họ cứ để vậy mà sống, coi như là những ngôi nhà đó chưa hoàn thành. Đó cũng là lý do vì sao mà khi nhìn toàn cảnh La Paz từ trên cao lại có một màu chủ đạo, chính là màu da cam của gạch xây nhà. Ngoài ra, ngồi cáp treo còn có thể ngắm cảnh đêm ở La Paz nữa. Nó thật sự cực kỳ đẹp. Cả một vùng thung lũng rộng bạt ngàn đều thắp đèn màu da cam. Đây là một cảnh tượng mà tới bây giờ mình cũng khó có thể nào quên. Tê食べてね。シューホースがちょっと辛くて美味しい？ごまだれみたいな、辛いごまだれみたいな。おー。ねえ、この串はさ、何かわかる？わかんない。自転車のタイヤの棒なんだよ。そうなの？そう。なんでほらほわかんのら、今触ってるさきちょ見てよ。そ知らない。なんでわかんの？う。え？なんで知ってんの？絶対それだよ。なんで串じゃないよ。Trong một lần ngồi cáp treo đi chơi, bọn mình có vô tình bắt gặp một lễ diễu hành. Cả một đoàn người dài, ai ai cũng mặc quần áo rực rỡ đầy màu sắc, vừa đi vừa nhảy múa không ngừng. Có nhiều người ở đủ mọi lứa tuổi tham gia vào đoàn diễu hành này, từ người lớn tới người trẻ, và cũng có rất nhiều trẻ em nữa. Đoàn này chia thành nhiều nhóm, mỗi nhóm lại có một trang phục riêng biệt. Có nhóm với áo vest, quần tây, cũng có nhóm với trang phục truyền thống cực kỳ rực rỡ. Có nhóm phụ trách âm nhạc, có nhóm lại phụ trách việc nhảy múa trên nền nhạc đó. Mà buồn cười cái là nhiều khi âm nhạc của mấy nhóm này không khớp nhau cho lắm, nhưng mọi người ai nấy vẫn rất vui vẻ và nhảy múa, đắm chìm vào trong không khí hào hứng của lễ hội. Mình thấy rất nhiều người tay cầm lục lạc có lẽ là họ tự làm, vừa nhảy vừa kết hợp với âm nhạc để tạo ra một giai điệu cực kỳ riêng của nơi này. Và nổi bật nhất của đoàn diễu hành này là một chiếc xe được trang trí rất rực rỡ với vải nhiều màu, đồ vật bằng bạc và nhiều hoa. Ở trên nóc xe còn có 2 con búp bê được mặc trang phục truyền thống của người dân Bolivia nữa. Người dân xung quanh ở đó cũng đến xem rất nhiều, và mình cảm thấy cái lễ hội này nó cũng giống như mấy lễ rước kiệu ở quê mình vậy. Khi mình và Chiaki xuống tới nơi để xem, thì mấy người ở đó họ thấy 2 đứa châu Á đeo 2 cái ba lô to đùng thì họ cũng chẳng ngại ngần gì mà kéo bọn mình vào chung vui. なんか街に出会ってあー、写真撮ってもらいました。め
みんなに写真撮ってもらいました。わー Không chỉ có nhảy múa, họ còn mời bọn mình ăn những món ăn của họ, uống bia cùng họ và hỏi thăm hai đứa đến từ đâu, tại sao lại tới Bolivia, đến đây làm gì và thấy cuộc sống ở đây như thế nào. Bolivian beer. Le digo, pienso tomar aquí 48 botellas de cerveza. 48. 美味しい。美味しい？すごい飲みやすいよ。 Có một bác còn cực kỳ nhiệt tình kể cho bọn mình nghe về điệu nhảy này. Nó tên là La Morenada. Cái con búp bê mà các vũ công đang cầm trên tay chính là Đức Mẹ Đồng Trinh Maria, mà theo tiếng bản địa họ gọi là Virgin Ocupina. Nó bắt nguồn từ truyền thuyết Đức Mẹ Đồng Trinh đã giúp đỡ một cô bé chăn cừu nghèo khó, biến những viên đá mà cô ấy nhặt được trên đồi thành bạc. Và khi người dân xung quanh hỏi thì cô bé trả lời bằng tiếng Quechua là Ocupina, nghĩa là trên đồi. Và từ đó người dân gọi Đức Mẹ Đồng Trinh theo cái tên Ocupina luôn. Trước khi tới đây thì bọn mình đã biết là phần lớn người dân ở Bolivia theo đạo Thiên Chúa giáo. Nhưng mình không hề biết là có một sự giao thoa văn hóa cực kỳ độc đáo giữa Thiên Chúa giáo của phương Tây và tôn giáo của người bản địa theo cách này. Người bản địa ở đây luôn tôn thờ mẹ trái đất là Pachamama, biểu tượng của sự nuôi dưỡng và bảo vệ. Nên có thể khi mà Thiên Chúa giáo du nhập vào Bolivia, người dân ở đây đã dành một sự tôn kính đặc biệt dành cho Đức Mẹ Maria. Mình nghĩ sự giao thoa văn hóa này là kết quả của một quá trình truyền giáo của người phương Tây để có thể làm cho người dân bản địa dễ chấp nhận hơn, hoặc là người dân bản địa ngược lại cũng đang cố gắng đồng hóa Thiên Chúa giáo, kết hợp nó mà không làm mất văn hóa của chính bản thân mình. Có một điều đặc biệt nữa là khi nhảy, mình thấy họ có đeo những đồ dụng cụ ăn uống bằng bạc. Đây cũng chính là biểu tượng của sự giàu có và phong phú mà mẹ Ocupina đã trao cho những người ở đây. Và nó cũng gợi lại một phần lịch sử đau thương tại những mỏ bạc, nơi những người nô lệ đã phải đấu tranh và nằm xuống cho sự tự do của mình. Cũng ở trong lễ hội lần này thì bọn mình quen thêm một cô bạn người Trung Quốc. Cô ấy chỉ đi du lịch một mình và cũng khá bất ngờ khi gặp được hai người châu Á ở đây. Bọn mình có trao đổi số liên lạc và ngay ngày hôm sau cô ấy rủ bọn mình đi tới một nơi mà có thể nói là đã định nghĩa lại hai từ hùng vĩ trong suy nghĩ của mình lúc đó. Valle de las Animas. Tên của thung lũng này nếu mà dịch ra tiếng Việt sẽ là thung lũng của những linh hồn. Nó bắt nguồn từ sự tưởng tượng và cảm nhận của những người đầu tiên khi tìm thấy khu vực này. Khi họ nhìn thấy những khối đá với hình thù kỳ quái, chọc thẳng lên trời và nó trông giống như những bóng dáng của con người, họ liên tưởng rằng nơi đây chính là nơi mà các linh hồn đã bị hóa đá. Nghe thì có vẻ sợ nhưng mà tới đây thì mình đúng kiểu mắt chữ O mồm chữ A, không thể ngừng cảm thán. Mấy khối đá to nhọn hoắt chọc thẳng lên trời như những chiếc trông khổng lồ vậy. Ba đứa đi với nhau mà cảm giác lọt thỏm như ba con kiến trước vẻ đẹp quá đỗi hùng vĩ của nơi này. Valle de las Animas に登っています。ハイキング中です。サングラスを忘れたので太陽を直視できませんが、とっても綺麗です。Ở La Paz đã thở không ra hơi rồi mà chỗ này còn cao hơn cả La Paz vài trăm mét, khoảng 4.200 mét. Thật sự là nghỉ ngơi mấy ngày thì cũng chẳng giúp mình và Chia kia cải thiện thể trạng cho lắm. Vừa đi vừa thở như chó vậy. Mà khoan, mấy con chó ở đây có khi còn khỏe hơn cả mình. Hola. まだ高さに標高4000メートルに慣れてないからちょっとだけ歩くとすごい疲れる。
あ、結構登ってる。こっち。Very far from La Paz City. 牛も一緒に登ってます。そして一番奥に見えるのがラパスの街並みです。ほら、モニは右に向かってどんどん進んでます。ズンはくたびれてもうちょっと遅めで進んでます。今標高4100メートルです。富士山をもうとうに越しています。Có một điều lạ là phong cảnh ở đây cực kỳ đẹp, mà nó giống như kiểu bị con người quên lãng đi vậy. Gần như đi cả ngày không hề gặp một bóng người nào cả. Thi thoảng chỉ gặp một số anh bạn nhỏ dọc đường đi thôi. テントウムシが洋服についてる。見せて、見せて。一緒に散歩します。Mà ở đây là trên 4.000 mét và nhiệt độ chênh lệch giữa ngày và đêm rất lớn. Buổi tối hay sáng sớm thì rét run như giữa mùa đông, nhưng tới giữa trưa thì lại nóng tới nỗi có thể chỉ khoác một cái áo phao mỏng là đủ vậy. ほら、またうんち。気をつけて。影がなくなって、ずーっと日当たりのいい道が続いています。いやー、ちょっと影に入らないと。暑い。暑いけどでも脱ぐとちょっと寒い。山登りあるあるですね。Mình thì tập trung chụp ảnh, còn hai cô gái đi cùng thì nói chuyện liên tục mà hai đứa vẫn còn đủ sức để hát nữa. Hay là vừa đi vừa hát thì nó mới khỏe nhỉ? 中国人と一緒に登って2人めっちゃ喋ってる。登ってから5時間ぐらいで2人まだすっごい元気で喋ってる。ずっとあっちから町から登ってあっちまで行ってずっとこの道が続いてきました。Wow, that's so beautiful. Thanks God, just now we didn't give up. 5時間歩いたらついに下る道が見えました。まだまだ道続いてるけど頑張っていこうぜ。あっち見て、あっち。あっち。街がそう。小さく見える。ラパス。 Trên đường về, dưới cái nắng chiều khá dịu và mình còn một cục pin dự trữ drone chưa bay hết. Không có lý do gì để không cất cánh cả. Nhưng rồi mình cho drone của mình đi quá xa, không đủ pin để quay lại. Drone tự động hạ độ cao rồi mất sóng đột ngột, rơi xuống giữa những cột đá khổng lồ của thung lũng này. Lúc đó mình chỉ hơi hoảng nhưng vẫn còn khá tự tin là địa điểm cuối cùng của drone vẫn được lưu lại trên map. Có thể lần theo các con đường mòn để đi tới chỗ đó. Nhìn trên map thì thấy có một cái đường ngay gần chỗ drone bị rơi. Bọn mình vội vã tạm biệt cô bạn người Trung Quốc rồi thuê taxi đi ngay kẻo trời tối. Thật sự là sau khi tới nơi, leo lên những vùng dốc ngay dưới chân mấy cột đá thì càng ngày mình càng hoảng. Trên map, mình và drone chỉ cách nhau khoảng 10 đến 20 mét. Nhưng mình không tài nào có thể tìm được một con đường khả thi và an toàn nào để tiếp cận nó. Một phần vì các cột đá ngăn cách, một phần vì chỗ này cực kỳ dốc. 落としてしまったところ1時間ぐらい探したんだけど何もない見つからない。 Trời tối dần, dù không muốn nhưng cũng đành phải bỏ cuộc. Vì sự an toàn của mình và Chiaki là trên hết, nên phải về lại thành phố trước khi trời quá tối. Hết nước, hết pin điện thoại, người cũng chẳng còn sức lực. 泥なくなっちゃった。悲しいね。いやでもドローンはなくても命があればね。
Lúc đó ngồi trên xe mà trong đầu mình trống rỗng, chẳng thể nghĩ được gì cả. Mất drone, nó chẳng phải là một chuyện lớn tới mức có thể bỏ tất cả để quay về Nhật làm lại, nhưng nó cũng chẳng phải bé tới mức có thể quên ngay lập tức được. Một phần là drone, một phần là cả đống ảnh và video mình đã chụp cả ngày. Thật sự là mình cũng không biết diễn tả cảm xúc lúc đó của mình như thế nào. Nó vừa là chán nản, vừa là thất vọng vì hai đứa mới bắt đầu cuộc hành trình mà đã gặp sự cố, cũng vừa lo lắng không biết tiếp theo đây bọn mình sẽ gặp những vấn đề gì nữa.